Các Chúa đến với hội thánh báp tít hy vọng cùng thờ phượng Chúa buổi chiều ngày hôm nay. Xin Chúa ban phước trên quý vị. Chương trình buổi chiều ngày hôm nay được đầy ơn của Chúa. Và xin kính mời chúng ta đồng đứng lên. Chúng ta dùng ít phút dọn lòng, nhắm mắt cầu nguyện đến với Chúa trước khi chúng ta thờ phượng Chúa. Con xin phép cầu nguyện. Kính lạy Chúa, lạy Cha yêu dấu của chúng con cảm tạ ơn Chúa. Buổi chiều ngày hôm nay Chúa cho quý con cái Chúa cũng như quý thân hữu khách mời đến đây, đến với hội thánh cùng thờ phượng Chúa. Xin Chúa Thánh Linh Ngài hiện diện, bao phủ và ở cùng chúng con. Xin Chúa Ngài ban phước trên buổi thờ phượng của chúng con, được đầy ơn phước Chúa. Chúng con xin dâng lên Ngài và chúng con thành tâm cầu nguyện trong danh Thánh Chúa Giêsu Christ. Amen. Xin chúng ta cùng đến đọc lời Chúa trong sách Thi Thiên đoạn 48 câu 1. Xin chúng ta cùng nhau đọc lời Chúa ạ. Đức Giê-hô-va là lớn, rất đáng được ngợi khen trong thành của Đức Chúa Trời chúng ta và tại trên núi thánh Ngài. Đức Giê-hô-va là lớn, rất đáng được ngợi khen trong thành của Đức Chúa Trời chúng ta và tại trên núi thánh Ngài. Xin chúng ta cùng tôn vinh Chúa bài hát ngợi ca tình yêu Thiên Chúa. Của
tiếp đó là Ngài đáng được ngợi khen. Cảm tạ ơn Chúa vì Chúa yêu thương chúng ta. Chúa đã chết cho tội lỗi của chúng ta và chúng ta có được cuộc sống ngày hôm nay. Chúa luôn ban cho hơi thở, luôn ban cho những vật thường dùng trong đời sống, và chúng ta đến với Chúa và tôn vinh Chúa. Ngài đáng được ngợi khen. Con xin dâng lời cảm tạ Chúa về những gì Ngài đã ban cho Hội Thánh Chúa tại đây, và xin Ngài còn tiếp tục gìn giữ Hội Thánh Chúa trong cánh tay quyền năng của Ngài. Trong thì giờ thờ phượng hôm nay, con xin dâng tất cả mọi chương trình tiết mục trong cánh tay của Ngài. Xin Chúa Ngài ngự giữa Hội Thánh Chúa và cùng ở với bác sĩ Sáng hôm nay để có những lời chứng về Chúa cho tất cả những thân hữu cũng như đồng bào của chúng con. Cảm tạ ơn Ngài. Con dâng tất cả mọi thời giờ trong cánh tay của Chúa. Con thành tâm cầu nguyện cùng Chúa bấy nhiêu điều nhân danh của Chúa Giêsu Christ. Amen. Và xin mời Hội Thánh cùng ngồi. Tôi xin thay mặt ban chấp sự và tất cả những con cái Chúa trong Hội Thánh hy vọng có một lời chào vui mừng chào đón tất cả quý quan khách đến trong buổi chiều hôm nay. Chào mừng những con cái của Chúa đã trở lại cùng thờ phượng với chúng tôi trong buổi chiều hôm nay. Đó là một ân phước, và những quan khách tôi thấy thường đến đây là được bác sĩ Trần Văn Sáng là chấp sự của Hội Thánh ân cần mời quý vị đến thăm viếng Hội Thánh. Tôi biết rằng có những người đến đây lần đầu tiên, và tôi hy vọng rằng sự đến lần đầu tiên này sẽ dẫn bước chân của quý vị trở lại Hội Thánh
Báp tít hy vọng những lần sau này, bởi vì đó là ơn phước mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta. Tôi có một danh sách rất dài, nhưng sau đó thì bác sĩ Sáng nói nếu giới thiệu từng quý vị một thì chắc chúng ta phải có 15 phút để giới thiệu quý vị. Cho nên trong lúc giờ thông công, tức là sau giờ thờ phượng, chúng ta sẽ qua bên kia để có một buổi ăn và trò chuyện tâm sự với nhau. Thì lúc đó bác sĩ Sáng sẽ ân cần và rất hãnh diện để giới thiệu quý vị đến với Hội Thánh Hy Vọng trong buổi chiều hôm nay. Nguyện xin ân điển của Đức Chúa Trời, nguyện xin tình yêu thương của Ngài ban ơn phước trên tất cả quý vị và gia đình đã đến nhóm họp với chúng tôi trong buổi chiều hôm nay. Để biểu lộ sự vui mừng của chúng ta, xin quý vị cùng rời khỏi hàng ghế, chúng ta bắt tay lẫn nhau, chào hỏi lẫn nhau trong niềm vui và tình yêu thương của Đấng Christ. Chào chị. Ngồi thấy bác chị Cảnh đi. Gia đình có bác chị đó hả? Chị Cảnh. Hai chị. Chào. Dạ, chào. Dạ chào chị Nghĩa. Dạ chào không dạ đâu. Dạ chào nhiều bác sĩ, ba bác sĩ là gì ạ? dạ chào mấy bác sĩ Wow, lâu quá. dạ thầy anh nói lâu quá tụi em đi qua bệnh viện nên thấy qua mình không thấy nhiều mình đi nhà thờ mình đợi chơi quên nhiều quá không nhớ có hại quá Và lời Chúa trong sách Thi Thiên đoạn 136 câu 1 câu 2 có chép rằng: hãy cảm tạ Đức Giê-hô-va vì Ngài là thiện, sự nhân từ Ngài còn đến đời đời. Hãy cảm tạ Đức Chúa Trời của các thần vì sự nhân từ Ngài còn đến đời đời. Xin chúng ta trở lại đồng đứng lên và chúng ta sẽ hát bài hát dâng lời cảm tạ dâng lên Chúa Trời của chúng ta. Ơn lành Chúa ban xuống nơi vô bờ.
nhân từ, cho đời sống có vui bình an. Ơn lành Chúa ban xuống nỗi vô bờ, cho tâm hồn hằng đường hân hoan. Sáng ra đi toan tìm bao công việc, rồi đêm tới gia đình ấm êm. Cảm ơn Cha Đức yêu thương dịu dàng mỗi bước đi và suốt cả đời. Cảm ơn Cha Đức yêu thương dịu dàng mỗi bước đi và suốt cả đời. Xin chúng ta cùng đến với Chúa, thờ phượng Chúa qua việc dân hiến. Con xin phép từ cầu nguyện. Kính lạy Chúa, lạy Cha yêu dấu của chúng con lớn tiếng cảm tạ ơn Chúa vì tình yêu thương của Ngài. Chúng con được làm con cái của Chúa. Con cảm tạ ơn Chúa ban cho chúng con có được cơ hội đến nhà Chúa buổi chiều ngày hôm nay, được thờ phượng Chúa qua lời ca tiếng hát cũng như chính đời sống của chúng con. Và chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Chúa ban cho chúng con những nhu cầu trong đời sống. Chúa ban cho chúng con sức khỏe. Chúa ban cho chúng con có được công ăn việc làm. Và để rồi giờ này chúng con đến với Chúa. Chúng con dâng lên Chúa những hoa quả đầu mùa mà Chúa đã ban cho chúng con. Xin Chúa Ngài ban phước trên số tiền dân này. Và xin Chúa ban cho các tôi tớ Chúa có được sự khôn ngoan sáng suốt, sử dụng tài vật mà Chúa ban cho hội thánh Chúa. Chúng con cảm tạ ơn Ngài và chúng con thành tâm cầu nguyện trong danh Thánh Chúa Giêsu Christ. Amen. Kính mời hội thánh đồng an tọa. Chào hôm nay tôi xin thưa Thánh Chúa và bài đừng tuyệt vọng.
đã nâng con nương tựa Ngài, lòng con thấy an vui. Chúa niềm tin tình yêu sự sắc son, ôi đời con từ đây luôn có Ngài. Đừng tuyệt vọng người ơi, đừng tuyệt vọng, đừng buông xuôi theo dòng sông cuốn trôi. Luôn hy vọng và giữ vững niềm tin, Chúa sẽ ban cho người mãi kêu xin. Cùng nguyện cầu người ơi, cùng nguyện cầu lời Chúa phán, ai cầu xin sẽ được, ai đi tìm thì sẽ thấy niềm vui, ai gót cửa thì sẽ được mở cho. Thầm nguyện xin Chúa yêu thương, nơi trần đời còn bao nỗi cô liêu. Giữ gìn con, đừng cho con thất vọng, vững niềm tin cho con, vững niềm tin. Con nguyện cầu được yêu Chúa không ngơi, đem tình Ngài để loan báo muôn nơi. Chúa tình yêu, Ngài yêu thương thiết tha, xin người ca tình Cha ôi hái hàng. Đừng tuyệt vọng người ơi, đừng tuyệt vọng, đừng buông xuôi theo dòng sông cuốn trôi. Luôn hy vọng và giữ vững niềm tin, Chúa sẽ ban cho người mãi kêu xin. Cùng nguyện cầu người ơi, cùng nguyện cầu lời Chúa phán, ai cầu xin sẽ được, ai đi tìm thì sẽ thấy niềm vui, ai gõ cửa thì sẽ được mở cho. Xin kính thưa tất cả các bà chị em, quý vị mục sư, những người khách, những người bạn, những người cộng sự viên của tôi có mặt ngày hôm nay. Thực sự đó là sự vui mừng, tôi nghĩ là một sự phước hạnh, và tôi sẽ chia sẻ cái điều đó với quý vị. Nhưng mà tôi được xin phép sẽ nói chuyện bằng tiếng Anh và tiếng Mỹ, tại vì chúng ta có nhiều thế hệ nói tiếng Anh, chúng ta có những khách ở đây sẽ nói tiếng Anh, ra tôi sẽ từ biên để diễn để dịch. Xin quý vị thông cảm cho. Ladies and gentlemen, I'm sorry because usually it's my first time to talk to the big group like this. So I just ask your permission to talk in English and translate to Vietnamese. And also I thank you, all of you, for coming here. I think from the friends, my patients, my associate, the physician, my professors, the old friend from other churches also here. But we will talk about that during the fellowship hours after the service. So just join me to pray before I can share with you whatever I go through. But mostly remember, this is God, it's not me. Because I'm nothing. So just to share with you the experience, why I've survived this time to talk about the topic we call waiting to die.
every week waiting to die. Not me long time ago. Tôi xin chia sẻ với quý vị những cái điều mà tôi muốn chia sẻ ngày hôm nay. Thì vì nó quan trọng, nhưng mà không phải vì tôi, nhưng mà tôi sẽ nói chuyện về Đức Chúa Trời, là người mà mang cuộc sống của tôi đến ngày hôm nay và đứng trước quý vị ngày hôm nay. Và tôi xin cảm ơn tất cả mọi người đã có mặt hôm nay. Chúng ta không có thời giờ, nhưng ta sẽ có nói chuyện ở trong cái giờ ăn. Sau đó tôi sẽ có dịp để gặp gỡ quý vị để mà nói thêm. Nhưng mà trước khi tôi nói, thực sự tôi would like to thank the 4-star General John Colbert. Please stand up, General. Why? Because when he invited me to go to the brunch, and we just share some information about his life story, whatever, I respect him too much because he's a big deal. He's a VIP to me. But after he listened to me, he said, well, Doc, you have to write a book. Then I just keep in my mind, well, I don't have time to write a book. I told him already, I don't have time to write a book. Then I'm thinking, now it's my turn to do the testimony. So I think really, I decided to use the topic, Waiting to Die. It's from General Colbert. Tôi muốn chia sẻ với quý vị tại sao tôi lựa cái đề tài này. Tại vì trong thời gian mà tôi nói chuyện với ông trong cái bữa ăn mà ông mời tôi đến, thì ông mới nói tôi là bác sĩ ông phải viết một cuốn sách về cái cuộc đời của ông. Tôi nghĩ nó rất là thú vị. Nhưng mà tôi nói tôi không có thời giờ. Cho tới ngày hôm nay thì tôi không biết lý do gì. Có thể sự sắp đặt của Chúa Trời muốn tôi nói về cái điều đề này cho quý vị các bạn nghe. Bởi vậy tôi chọn cái đề tài là chờ chết, Waiting to Die. This is the title of the topic today. I think the topic today is Waiting to Die. This is what I share with all of you, including the people who speak English only. Why is that? I want to remind all of you, Vietnam. Why is Vietnam? Everybody knows Vietnam, but the fourth generation born in the US maybe not know Vietnam. How many people know Vietnam? That's why I show this slide, to show you, remember, this is the smallest country in the world. There's so much turmoil, so much problem in the world, and right now it's still going on. Tôi muốn chia sẻ hình ảnh này cho quý vị thấy Việt Nam. Tại sao tôi nói Việt Nam? Who care about Việt Nam? Ai để ý Việt Nam? Một cái quốc gia rất là nhỏ bé và lúc nào cũng lộn xộn hết, lúc nào cũng có chiến tranh hết. Nhớ là 1000 năm đô hộ giặc Tàu, 100 năm đô hộ giặc Tây. Bây giờ chúng ta cũng chưa có yên, nó không có khác nào những cái quốc gia giống như Do Thái khoảng mấy ngàn năm trước. That's why remember Vietnam. And then related to Vietnam, I will remember the memory, the vivid memory of myself trying to get out of the country. We call escaping by boat from Vietnam. Escaping means planning. I have so many years planning. I don't remember 4 or 5 years planning until finally we make the plan like this. Go to planning, try to choose the beach. And we choose the Da Nang because it's my parent-in-law and my wife's here is born in Da Nang. And hopefully we get some help from the parent-in-law if I got caught in the prison. That's the whole idea why we choose that. And we avoid the pirate. Instead of going to the south, we go to Da Nang, we go to across the Pacific Ocean to Philippines. Lý do tôi muốn chia sẻ với quý vị tại sao tôi chọn Đà Nẵng, tại vì quê hương của bà xã tôi có mặt ngày hôm nay và nơi đó tôi vẫn còn cha mẹ bên vợ để có thể giúp đỡ cái gì đó nếu mà tôi bị bắt phải lại. Quê chuẩn bị hết, chuẩn bị nhiều năm lắm nhưng mà sau cùng thì cũng cái thời điểm cũng phải tới. And then why we plan this, how to get on the board. And this is another story. This is the beach that usually we chose. This is a beautiful one. I wish I can stay some time over there, not just look at the picture. Đây là hình ảnh của cái bờ
Mà tôi nghĩ là tôi nên ngồi đó để hứng mát chứ không có phải là nhìn cái hình ảnh trên cái hình ảnh này. The wedding planning is everybody, about 43 people, were guided by the tour guide to go to the village at night. And 43 people scattered throughout the little house like this and hiding in there. Cái chương trình của Nhật Biển là gì? Là chúng ta phải đến đó, có người dẫn vào, phải cải trang để mà đi vô trong cái nhà đó, chia ra và chờ đợi. Không biết chờ đợi cái gì, chờ đợi bao lâu tôi không biết. I stay in that house with my wife and my little son. He's very young, about 4 or 5 months old. And I'm just afraid that he crying and he hungry. Nằm trong cái nhà đó mà sợ lắm, không dám động đậy, tại vì sợ bị bắt. Tại vì trong cái khu đó là không có con nít. Và nếu có con nít, nên là có người lạ. Because if my boy crying, they know there's some strangers in the village. They will come to arrest us. But I think we got lucky. He hungry but he's not crying. Con thôi nó cũng được may mắn là nó đói bụng nhưng mà nó không dám lại. Then early in the morning, it's about 4 in the morning, I heard the voices, go up, go, chạy. Means you go up and just run as much as you could. Nobody know what's going on. Fortunately, the police will come and arrest us. Just run. Khi mà tới 4 giờ sáng thì tôi nghe là có một tiếng là kêu chạy thật là nhanh, chạy ra chạy xuống đó, sợ là bị bắt. Thì cứ chạy ra bờ biển, we see the boat. They come from outside and they come to waiting us outside. So everybody try to get it. Đấy là chiếc tàu, mỗi người phải cố gắng chạy lên chiếc nào mà nếu mà người nào bị sót lại bị bắt. Because they only we make a lot of noises and the police will come. Bởi vì chúng ta làm quá nhiều tiếng động thì cảnh sát đến bắt, phải chạy nhanh mà chạy thoát. Well, that's a good plan, right? This is a good plan. Everybody can get caught. So that's a good plan with all the gold that we give it to them. Ta đưa quá nhiều tiền cho người tổ chức, nhưng mà họ tổ chức để là bắt mình chạy như thế. That's the lesson we learned. The next plan is we found out that there's nobody there on the boat that really have experience to deal with the sea. Only 3 young men really just there and direct the boat. Tôi mới khám phá ra là trên chiếc tàu này chẳng có người tài công nào hết để mà điều khiển chiếc tàu hết. There's nobody there, no food, nothing. And we asked them, what's going on? They said, well, we have to looking for the gasoline and the food before we go. So this is the plan. They tried to draw one of the fishing boat. So this is one of the fishing boat. And then they just approached the boat and robbed them by knife and everything that they could. Họ đến chiếc tàu và tìm cách để mà hãm hiếp, để mà bắt chiếc tàu. But I think this is blessing. When they got to that boat, the boat's master, the old man, agreed to go with us, along with 3 boys. Khi mà chúng tôi đến chiếc tàu này thì gặp có một cái người chủ tàu, một cái ông già gọi là ông ba. Ông ba này đồng ý để mà cho dẫn 3 người con đi theo để đi vượt biển với chúng tôi. Đó là cái điều rất là phước hạnh. Next one, he want to move with us to go, and he become the boat's master. And he brought with him some gasoline and some food and stick at least for a few days. We planned for maybe 4 days we may get to Philippines. That's the way they calculated. Thì chúng tôi, ông chủ tàu mà bị đánh cướp này, ông mới chạy qua tàu và dẫn 3 người con đi theo để mà mang một số thực phẩm và để mà giúp cho chúng tôi. Thì đó là thực sự một điều hết sức là may mắn mà chúng ta không có thể được. Thì cái đó là the beginning. This is the beginning of the journey. Where are we supposed to go? From Vietnam, Da Nang, straight to Philippines. Straight line
across the Pacific Ocean. That's the direction we plan to go. With a small boat, a little bit gasoline, a little bit food, water. That's the big plan. Only God knows. Vì thấy có một chiếc tàu rất là nhỏ, chỉ có ít thực phẩm và đồ ăn, nhưng mà là muốn vượt qua biển Thái Bình Dương đi qua tới Philippines. Tôi nghĩ họ có đầu óc rất là lớn, nhưng không ai biết, chỉ có trời biết. This is the plan. We don't plan to go to Hong Kong. That's not the first plan. Then, the first 2 days, sky and the sea and the wind. Trong 2 ngày đầu tiên thì chỉ có mây, gió, sóng và biển. I realized later the boatmaster, he doesn't have enough experience to dealing with Pacific Ocean. He's the fisherman. There's no direction, no GPS. Ông lái tàu này, ông có rất nhiều kinh nghiệm, nhưng mà ông không có la bàn, không có GPS. He just look at the sky every morning to get directions and to go to Philippines. Ông chỉ nhìn cái mặt trời và ông cảm thấy là đó là cái hướng về Philippines. That's correct, but it's wrong. Why is wrong? On the third day, the wind blows, starting trouble beginning. Ngày thứ ba thì sóng nó nổi lên. Very khó khăn để mà nhìn thấy cái diễn tượng của. Nhưng mà anyways, the 40 people in the boat still a little bit happy, excited. 3 days, still have some water, still have some food to eat, and still some hope, some dream. 3 ngày vẫn còn tí đồ ăn để ăn, vẫn còn tí nước để uống, vẫn còn cũng còn vui mừng để chờ thấy một cái ngày vui mừng sẽ đến. Then on the 4th day, this big wave, more, and then we start running out of water, running out of gasoline, and almost running out of everything. I remember I have to try not to drink anything, and using the bottle of normal saline that I took with me for my son just in case he become dehydrated. Tôi nhớ là cái ngày thứ tư thì không còn nước và gì cả, thì tôi nhìn khác để dành một cái bình nước biển mà tôi mang theo để mà cứu cấp, để dành để mở nút cho con tôi uống để tạm thời để sống qua. Đó, một cái dòng cuối cùng là nếu nó còn nước nó còn sống. Nếu người nào uống nước biển sẽ chết. Okay, now on the 5th day, the final. No food, no gasoline, no machine, no hope. And the boatmaster, along with the young boy, young man, is strong. They're so exhausted. People become hopeless. Đến ngày thứ 5 thì không còn gì cả, không nước, không gì cả. Thì mọi người chỉ nghĩ là tuyệt vọng rồi. And nobody able to, không còn ai để mà lái tàu. Nobody able to control the boat anymore. The wind blow the boat along the way. Whatever they blow, it will go. And everybody just do what? Waiting to die. Tới ngày thứ 5 thì sóng nó to và không có còn ai điều khiển chiếc tàu nữa. Và mọi người trên tàu nghĩ là cái ngày đó đã đến. Just chờ đợi để mà được thần chết ở biển đưa đi. Tôi vẫn còn nhớ được những hình ảnh nó cũng exact như vậy, cũng giống như vậy. I remember vividly the pictures of all the people on the boat. They're so exhausted, so sick from motion sickness, especially my wife. She vomited all the time. She couldn't really tolerate the motion sickness, even though from the beginning. Tôi nhớ lại là mỗi người trên tàu bị say sóng, because
Mọi người đều sai sống hết, tại sống nó lắc và không đi đâu hết. Mọi người giống như chết rồi, nằm trên đó. Ngay cả bà xã tôi cũng không có thể chịu đựng nổi, tại vì không có bao giờ quen được sai sống. This is the pictures of maybe the last day of the group of people on the boat. So therefore, I put down as waiting to die. But what happened to waiting to die? I look at the sky, the dark sky, the little stars. I usually call the starry night, the starry night. And look at that and think. Does it have enough energy? Does it have enough calorie to take? But keep thinking. Tôi nhớ là tôi nằm nhìn bầu trời, chỉ có mấy sao, chờ chết nhưng mà keep thinking. This human being. Even though before you die, you're still thinking. You're thinking about the end, the last minute. Remember, whether you're alive or not, at the last minute of your life, you're still thinking, and nobody knows where your soul going. Dù cái giây phút cuối cùng chúng ta có, chúng ta vẫn suy nghĩ. Đó là hình ảnh của tôi trong giây phút cuối cùng đó. Why I waited to die? And tôi lo xong cầu xin, khẩn cầu ai? Trời, Phật, ông bà, tất cả những người nào tôi có thể cầu khẩn. Đó là cái câu chuyện của người Việt Nam chúng ta. Cầu trời, cầu Phật, cầu ông bà, tất cả những người nào quý vị có thể cầu, hãy cầu đi. Hopefully somebody answers. And then mong đợi. And then chấp nhận. Chấp nhận, why chấp nhận? Because là một cái người đã quen ở trong Phật giáo. Tôi hiểu là kiếp trước tôi không có làm gì đúng, vì vậy tôi sẽ chết trên cái biển này. This is the way mà mình nhìn thấy cái sự kiện. Quý vị, ai là trong Phật giáo thì sẽ hiểu. Cái cách suy nghĩ của những người Phật giáo là như vậy. Kiếp trước tôi không làm đúng, tôi sẽ chết trên biển. This is the way. And then but still hope. Hope and hopefully God. Somebody higher will happen. This is the way I look at the last moment. Fear and hopeless. I pray is begging to God, Buddha, whatever ancestor I can think of, waiting, expecting, and finally accept the fact that everybody go to die. And then I accept this, maybe I could into Buddhism. I did bad things in the past. Before my life, previous life, before I was born, I was somebody. But I did so bad things, so I have to accept the fact that I'm going to die. To repair whatever I did in the past, in my previous life. That's Buddhism. But I still have hope. I hope something beyond Buddhism. And God will help me. Keep trying. And then this is the pictures of me. In front of me is, I see God die. And then Phật, Buddha, and ancestor. Đây là ảnh mà tôi trước cái lúc câm nguy, đây là những người mà tôi cầu xin. Tôi nghĩ quý vị cũng giống như tôi thôi, có thể sẽ cũng không có khác hơn. Tại vì nếu quý vị không có ở cái nơi mà sinh tử, quý vị cũng không có biết là la để kêu cầu cho ai. But this is the way I do. I pray to God, unknown one, unknown God. I don't know God. I know Buddha and all the teaching. I know my ancestors, parents, grandparents, but that's it. And I pray to them because if they remember me, I don't think they remember. But we pray for them to have. This is the way the cultures look like. Tôi cầu trời, cầu Phật và cầu ông bà. And then the next thinking says, why is that happening? And if I die, what happened? Tôi hối hận vì cha mẹ rất buồn. Tôi bỏ đi. Tôi phản bội cái hy vọng của gia đình. Nhưng tôi cam chịu.
vì mình đã chọn. Tôi sẽ đi về đâu tôi không biết. Niết bàn ở địa ngục tôi không biết. Nhưng ai là người biết rõ? Đó là cái câu hỏi tôi muốn đặt ra cho chính bản thân mình. Trước Thượng Đế, trước trời, ai là người biết tôi and quyết định? This is my thinking. If I die, I regret that I did not listen to whoever, my parents. I betrayed the trust of my family. Why? Because I'm home. But I accept because I will see what I choose to do. And then, where will be my soul? Somewhere. Heaven or hell, Nirvana, not Nirvana, Nirvana is Buddhism. Anybody knows? The question is, who knows? Then, on the seventh day, you see some hope in the horizon. You see vaguely, I remember vaguely see the mountain and land. It's still some hope. I remember I'm quite strong. After 7 days, without much eating, without much drinking, I'm still alive. Tôi xin lỗi quý vị và bạn, tôi nghĩ là lúc đó tôi vẫn còn rất là mạnh. Sau gần 7 ngày nhìn đói nhìn khát ngoài biển, nhưng mà tôi vẫn còn thấy được. I used to see far away the horizon, something I can see. That's some hope. People excited, but then the excitement, the hope, turned out to be disappointment. When we approached the land, I saw the soldier carry AK-47. What AK-47 mean? AK-47 means it belongs to communists in North Vietnam. Khi mà tôi nhìn thấy ở bờ biển cao đó thì tôi thấy có đất liền. Cái đất liền đó thì có hình ảnh của một người lính cầm AK. Thì tôi nghĩ là thế là hết. Tại vì tôi sẽ trở về miền Bắc, có thể bị nhốt ở trong Hải Phòng hay đó. But that's all I remember. So the pictures remind me of all the things that I have gone through, and I'm afraid that we'll end up in North Vietnam and to be imprisoned in North Vietnam. Tôi chỉ sợ là tôi sẽ sau cùng sẽ trở lại miền Bắc và chết ở và vô tù đó. But luckily we landed in Hai Nam. Chúng tôi, well, we landed here. It's not far from Vietnam, but from Da Nang we go this way. The wind blow to Hai Nam. Chúng tôi đến được bờ biển Hải Nam và bị bắt ở đâu. Nhưng mà có một điều may mắn là bị bắt nhưng mà họ không có đối xử mình một cách bạc đãi, bởi vì chúng tôi trốn khỏi chính quyền. Và hiện đó lúc bây giờ thì chính quyền ở Trung Quốc thì nó không có đồng ý với chính quyền Việt Nam. Well, we landed in Hai Nam, but I think it's just a lucky one because the people in Hai Nam did not treat us badly, because back then the communist China have the conflict with North Vietnam. So we are not enemies. We are not friends, not enemies, but you're welcome here, but not stay more than 24 hours. Tôi đến đó thì mọi người không có bạc đãi mình, nhưng mà chỉ được ở trong 24 tiếng đồng hồ. Và tất cả, and then they took everything from us. They took all the watches and wedding ring. I gave up to them, and they changed for some food and gas, and they fixed the boat. Tôi đến đó thì mọi người đều phải lột quần áo hết, đưa cho họ hết tất cả cái gì chúng ta có trong người, đồng hồ, nhẫn gì cũng đưa hết. Thì còn cái mình không thì được một tí đồ ăn và một tí dầu để mà tiếp tục đi. Well, but this is better.
It's better than to have to go. But I'm thinking reflections in my life. It's a beautiful beach, Hainan. But their lives is so simple. I don't know if anybody in the village enjoy the beach. They just go to fish every morning and then go back and eat, and they have enough rice, and they just rice soup and fish and lay on the beach and listen to radio and no TV, nothing. Very simple life on the beautiful beach. This has some meaning to you. Tôi nhìn lại cái cảnh này thì tôi thấy giữa một cái đời sống có rất là nhiều cái cảnh đẹp, nhưng mà cái đời sống của họ quá khiêm nhường. Họ chỉ ăn cá, đi đánh cá và trở về mỗi ngày, chỉ nghe cái radio là đủ rồi. Rồi xong rồi buổi sáng thức dậy để tiếp tục đi làm. Tôi không nghĩ là có người nào có một ý nghĩ là tôi đang ở một bãi biển đẹp trong những bãi đẹp trên thế giới và cần hưởng cái đó. Then after 24 hours, we forced to leave Hainan and heading where? Hong Kong. This is the road that we have to take. We are afraid to go to the open sea. We just go along the South China coast and try to get somewhere in Hong Kong. So this is 9 days. And the 10 days, I think we get closer to Hong Kong without any trouble. We still have some water, some gasoline. Khi ngày thứ 10 thì chúng tôi vẫn còn ít dầu, nước để mà đi, để mà tiếp tục cái hành trình đi đến Hong Kong. Then what? On the 10th night, we arrived to Hong Kong. And then what? To be arrested by the Coast Guard. Ngày thứ 10 tôi đến thì cái lực lượng tuần duyên ở Bắc, lý do là nhập cảnh bất hợp pháp. We are arrested because we are illegal invaders. The Hong Kong government doesn't want anybody to come to Hong Kong. It's so crowded already. They want to block all the Chinese from mainland China to Hong Kong, including surrounding countries like Vietnam and anywhere. Chính phủ Hồng Kông không muốn có người nào đến Hồng Kông, tại vì họ không có muốn những người ở Trung Quốc qua và tất cả những cái quốc gia lân cận họ đến, tại vì họ đã quá đông dân rồi. So we arrested right away. This is a vivid picture. I can see the light so bright from the boat, the coastal guard, show all the pictures of the people on the boat. Then what happened? They put it on this ship, a very old, unused ship, and stayed there for 10 days. That's the first treatment of Hong Kong government to the people from other countries. Remember, we now have to deal with immigrants from other countries. I don't know. It's hard to know. Vì nhớ là đây là hình ảnh mà chúng tôi đến Hồng Kông và được chính phủ Hồng Kông đối xử bằng cách để trên chiếc xà lan này trong 10 ngày. Và tôi nhớ là có một người đàn bà đã té xuống chết, không biết họ tự tử hay là bị gió thổi. I remember it's one the woman that fell off the ship and died, and nobody cared to rescue her. Nobody wanted to jump to the water to rescue the lady, and we don't know whether she committed suicide or not, but she died before getting to Hong Kong. Người đàn bà này đã chết, chúng tôi không hiểu là bảo tự tử là bị gió thổi, là bị trật chân người ta, nhưng mà không có ai mà dám nhảy xuống để mà cứu hết, không ai có khả năng vậy, không có người nào còn đủ sức để làm cái gì cả trong cái đó. Then this is a picture of Hong Kong. Remember, I'm really a little bit describe to you something that I see in my eye. It's maybe difficult for you to understand the way I think, but it's just describe to you the pictures of Hong Kong Sea from the boat. Tôi chỉ muốn tả cho quý vị coi cái hình ảnh Hong Kong, một hình ảnh thành phố đẹp của châu Á với những cái vẻ đẹp rất là rực rỡ ban đêm. But
Quý vị nhìn thấy có cái gì khác bên này. Well, you see what is in the painting, the pictures of the beautiful city in Hong Kong, but the sky is so dark. There's something wrong. The darkness covers the beautiful city in Hong Kong. That's the picture I remember. Whatever you look at life, it depends on how you feel. Whether it's beauty or not beauty, it's in your heart. Tôi muốn nói gì là dù cái cảnh đẹp như thế nào, nhưng mà nếu trong lòng quý vị không có là gì cả, thì cái bức tranh nó sẽ như vậy. The beautiful city become like this, with all the darkness and things in the city. Even those people remember, wow, this is a beautiful city. But really not. This is just a city. It depends on how you look at things, and you see how different this life would be. Quý vị thấy đây là những cái điều sau cùng thì we will be transported to the prison after 10 days by the high-speed Coast Guard ship. This is the most modern of Hong Kong government. Tôi bị chuyển tới cái trại để mà ở đó. This is the Hong Kong refugee camp from 1975 to 2000, from far away. Đây là hình ảnh của cái trại tị nạn, nhưng mà thực sự nó là chỉ là một cái trại tù. I got these pictures from the news in Vietnam. After the fighting broke out in Chi Ma Wan camp, because they kept about 10,000 Vietnamese refugees in the camp for 10 years. And the government forced them to go back home. And they fight back. And the killing and the fightings happened in Chi Ma Wan camp. Kia của bác sĩ, nhưng mà I'm not doctor. And we lived there for 6 months. What happened? This is the story I want to tell you. This is what happened to me. Because the only book I got is in the prison is the Bible. Why Bible? Well, the story says about 3 months later, the people in Hong Kong knew that this a group of refugees was kept illegally in the prison. So they sent people, their brothers, sisters, the Christian brothers and sisters to come to visit the camp. They allowed to visit the people for human rights reason. And they gave me the Bible. Đây là cái câu chuyện thực sự chúng tôi ở đó tới 3 tháng sau thì mọi người ta không ai biết. Thì không bao giờ có một cái thư từ được gửi ra và không ai biết được hết. Thì có một nhóm cái cơ đốc nhân họ từ bên Hồng Kông họ biết được, không biết gì nữa gì, nhưng họ đến thăm, họ được phép được vào. Và sau đó họ tặng tôi cái cuốn sách Bible. Nhớ là the two languages. This is the old version, English, Vietnamese Bible, very rare to find right now. Rất là hiếm để mà tìm được. So what really, after 6 months, I was released because the High Commissioner for Refugee came and they interviewed us, and I was accepted to go to U.S. The only country except me. No other country. I wish to go to Australia. I wish to go to Canada because I have family there. Tôi muốn đi những nước khác giống như là Úc hay là Canada bởi vì có thân nhân ở đó. Nhưng mà sau cùng tôi được Hoa Kỳ chấp nhận bởi vì tôi ở trong lính và tôi là có một cái nghề bác sĩ. I was accepted by United States of America because I was soldier for the same thing with the Allied country, and also I was medical doctor. That's what I was accepted. So 6 months I was released. So free at last. I love the quote of Martin Luther King. Free at last. I'm free. Free of what? Free from being a prisoner. Free from talk, free to laugh, free to eat, and free to dream, and free to hope.
Đây là những cái tự do của chúng ta. Khi quý vị ở trong tù rồi, quý vị mới thấy được cái tự do của chúng ta nó quá quý. Tại vì chúng ta sau cùng được tự do. Và tự do không phải là tù nữa, tự do nói chuyện, tự do cười, tự do nói, tự do ham muốn và trả tiền. Then, after release, I was transferred to Kowloon City. Really Chinese city, đây là một thành phố rất là của Hồng Kông. Quý vị thấy tất cả những cái bản đều rất là Hồng Kông. But what I love about the Kowloon City, not the restaurant, not the luxury food, not the top restaurant, because we don't have any money. The best food I have is here. The instant noodles. I couldn't remember, but I still remember how delicious is the instant noodle. It's unbelievable. After 6 months in prison, you see how delicious the instant noodle. This is my dream. I still told my wife so many times, I love noodles, ramen. Remember, if you're able to eat the ramen noodle, you can eat everything in the world. You don't need to go to the luxury restaurant. Remember, instant noodle. It could be good, but it could be bad for you. You eat a lot of noodle, it could be bad for you. Đây là cái câu chuyện tôi kể cho quý vị. Tôi thích rất là mì gói. Tại vì lúc đó thì chỉ có mì gói, mà mì gói thì họ chỉ cho mấy người tị nạn để ăn thôi. Mà chưa bao giờ ăn mà ngon như vậy. Chưa bao giờ ăn mà thấy ngon như vậy. Và tôi nghĩ là nếu quý vị ăn được mì gói rồi đó, thì quý vị đi chỗ nào cũng ăn được hết. Không cần phải nhà hàng sang trọng gì cũng ăn được. Đó là cái câu chuyện đó. Nó thực sự nó có ý nghĩa là tại vì một khi mình đã qua những cái cảnh này thì mình thấy cái đồ ăn đối với mình nó quá quý. Dù là nó good hay nó xấu nhưng mà nó vẫn là tốt cho mình. And then we go. This is the story. I mean, a little bit more emotional for you to go this one, but I have to describe to you anyway. Đây là hình ảnh của. This is the pictures of 3 scenarios in my life. I was in this big city, Kowloon City. I was in the chaotic life and suffering lives. And then finally, at that moment, I remember one night, I was invited to the service at night, and then organized by the preachers from Canada. And he talking about God, he talking about Jesus is really Savior and things like that. I don't know. I couldn't remember why. I raised my hand. I don't know. I tell you the truth, I don't know. Whether God want me to do it or I don't know. I tell you the truth, I don't know. But I raised my hand and said, I accept Jesus as my Savior. Because I believe there's somewhere beyond Buddha. Who beyond my ancestors, seven. Is the only person that may do it is God. And Jesus is God. So I believe He's the Savior for my life. That's the beginning of my life. It will transform my life from these, the chaotic of life, the luxuries of the cities, and the suffering of life. Why the transformation? God can transform the caterpillar, the ugly one, to butterfly. How beautiful the butterfly. But remember, they came from a very ugly one, warm caterpillar. Nhớ là tất cả những gì chúng ta thấy nó đẹp như thế nào, nhưng mà thực sự nó đã được thay đổi từ những cái gì xấu để trở thành những cái gì đẹp. Từ một cái con dòi rất là xấu, cái gì rất là ghê tởm, nhưng mà Chúa đã biến đổi nó thành những con bướm rất là đẹp. My life was changing from the ugly one to a little bit better, not like butterfly, but better than the wolf. Đời sống chúng tôi đã thay đổi, không phải là đẹp như con bướm, nhưng mà ít ra nó cũng không có xấu như là con dòi. This is the reason why I show this picture. I think it's beautiful. If we don't know about God, we don't trust Him.
Because we don't know that He can transform your life. You don't know if He can transform the ugly one and sinner one to the good one. Chúng ta không có thể tin được là Đức Chúa Trời có thể thay đổi. Nếu Chúa Trời có thể thay đổi một con vật xấu ghê mà thành một con bướm đẹp, quý vị chiêm ngưỡng, thì believe. Quý vị sẽ nhớ là Đức Chúa Trời có thể thay đổi con người, thay đổi chúng ta thành người xấu, thành người tốt hơn, có thể đẹp hơn. Then the beginning of the new life. Chúng tôi, the beginning of the new life. With hope and dream and everything. We were going to where? Go to Philippines. This is the Philippines. Remember, Philippines is long distance from Vietnam. This is the map of Philippines. But we not go to Manila. We go to the small peninsula. Bataan is right here. Very close to the beach. It's a beautiful area, that Bataan. If I can forget everything, I still remember Bataan. Vì nhớ là tôi có thể quên tất cả mọi chuyện trên cõi đời. Quên ngủ nhưng mà vẫn nhớ Bataan. I can forget to sleep, but still remember the name Bataan. Why? Because this is Bataan, we have the Philippine Refugee Processing Center, where all refugees are processed to go to U.S. This is a picture I put out, paradise on earth. Bataan. Why? We completely free. We have pay no tax, no rent, nothing, no car. You don't have to pay food. You are the richest person in the world because everything paid. Is that paradise? We dream to go paradise because you don't have to pay tax, right? Right now we're leaving, but we think that someday we go paradise, God provides everything for you, and we don't have to pay anything. This is paradise already. That's why I put down, this is paradise on earth. Thiên đàng là đây quý vị. Because you don't have to pay anything, right? Are you agree with me or not? This is not. Wow, this is true, right? I don't really. I just show you, as you see, to compare the paradise we dream and the paradise already on earth. Now, beauty, nature. You can see the mountain. You can see. You can watch them. I don't have camera, but at least I remember. Was it? Tôi không có camera nhưng mà tôi nhìn thấy những cái này. Okay. And then this is the best free apartment. This is where I live. In 6 months in Philippines. I call this the best free apartment. We pay nothing. And then this is the best shower. My son got a shower from this every day, every couple of days, things like that. That's in Philippines. So if you want to visit Philippines to take a real shower, go there, Bataan. You can see it. Nếu gì muốn là tắm được mà sang trọng đó thì đến Bataan thì sẽ thấy sẽ có những cái cảnh mà để quý vị có tắm như vậy. This is my family. The first family meal with my son. Very luxury meal. I can guarantee you this is very luxury. Yeah. Đây là một cái hình ảnh mà một bữa ăn đầu tiên mà rất là sang trọng, gì không thể tưởng tượng được, rất là sang trọng. And then this is church, the church in Bataan, Philippines. I could not find any church in this country that people stand outside the church, listen to the song. Tôi không có tìm thấy một cái nhà thờ nào tại Hoa Kỳ mà cái số người phải đứng ở ngoài để mà nghe. Tôi không biết họ có nghe được hay không. Nhưng mà họ just stand up there outside to listen to the song. Tôi không có thấy một người nào. I never see any church in the country, in this country, that people stand outside to listen to the sermon of the pastor. Then finally, that's the beginning of my transformation. I got baptized. Very skinny, malnourished man. From the doctor becoming a malnourished man, you see it? This is the transformation. Quý vị thấy một hình ảnh của một người rất là ốm, rất là gầy. Sau cái gian khổ thì quý vị thấy, nhưng mà it's good thing I got baptized.
Cái ý nghĩa báp têm nghĩa là your old lives gone. Báp têm chỉ có nghĩa là dìu mình của nước để mà rửa sạch tất cả gì mình đã có để trở nên một con người mới. Đó là ý nghĩa của cái báp têm. I was baptized. What's the meaning of baptism is you just put your body under the water to be cleansed, to erase on the past and all the sin you have, and become hopefully a new person. That's the meaning of baptism. Then, this is my first Christian family. I tell you a little bit about these pictures. This is the best friend I have, the doctor, who taught me a lot in prison because he's a Christian. He's so gracious. He taught me a lot about the Bible. He passed away recently. This is the pastor who baptized me. That's Linda, one of the workers in the church. And this is the friend, the new Christian. This is my son back then, my wife, and me. I don't have money to have my haircut. Bởi vì sẽ thấy cái hình ảnh này á, là tại vì đây là hình ảnh đầu tiên mà tôi có ở thầy bà Tran. Rất là kỷ niệm và rất là nhớ. Tôi vẫn thường gặp ông bác sĩ Kellen, thỉnh thoảng khi về đây thì chúng tôi gặp nhau rất là vui mừng vì ông là người làm lễ báp têm cho tôi. This is my story. Now, I just summarize everything for you and get some kind of reflection. This is my reflection. I don't apply my lie to all of you because I think every one of you have the maybe worse story than me, maybe better story than me. Tôi chỉ muốn diễn tả những cái gì tôi suy nghĩ, không phải là cuộc đời tôi áp dụng cho quý vị, nhưng mà mỗi người quý vị có một cái đời sống tôi nghĩ rất là quan trọng. Có thể cả một cái lịch sử thì viết lại, nhưng mà đây là cái dịp để tôi diễn tả những gì tôi có cho quý vị nghe. My reflection. Who did save my life? My family. What is the truth about religions and what could I believe in? This is a basic question. Usually we raise the question all the time. Everybody has to raise the same question. Then, what's the answer? In the past, I was raised in a culture that's talking about everything's about Taoism, about Confucius, and about Buddha, and then finally Jesus. Taoism usually defines the way. What's the way? People want to show you the way. Oh, this is the way you go. This is the way you go to heaven. But what is really the way? The Taoism said, well, what kind of person should I be? This is the question they raised about the way of Taoism. Confucius said, what should I do? You have to do this, you have to respect your parents, you have to respect to do this and this. And then Buddha said, show the way, what you need to do. And then Jesus said, I am the way. I will explain to you. Vì sẽ cho quý vị hiểu cái mỹ nghĩa về đề lão tử là cái con người chúng ta muốn làm cái gì trong cái đạo lão. Và nếu mà Khổng Tử thì mình sẽ phải làm cái gì để làm của một con người đúng. Và Đức Phật dạy chúng ta là chúng ta phải làm cái này. Show the way. But Chúa Giêsu nói, to là được đi, I'm the way. You see, a little bit different there. And Jesus said, I'm the way, no one comes to the Father except through me. If you really know me, you will know my Father as well. That's written in the Bible. Đây là lời Chúa nói là nếu mà không ai qua ta thì không thể biết cha ta được. Rất là dễ dàng. Bởi vì we talking about Chúa nhưng mà chúng ta không có thấy ai hết. Chỉ có một người nói rằng ta là hiện thân của Chúa Trời. Thì nếu mà không có ta thì người không biết được ai, không có biết cái nào thì biết cái Đức Chúa Cha, Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo vũ trụ hết. Đó là cái ý nghĩa mà tôi muốn nói thật nhanh cho quý vị thấy. Về Taoism là lão tử thì well, Tao Te Ching and Lao Tzu say he's very vague about the universe, about God. He said, I do not know his name, but I label it the way. In Vietnamese, đạo. Lão tử nói là về vũ trụ thì rất là mơ hồ.
ông không có biết gọi là gì, nhưng mà ông gọi đó là đạo, cái đường đi để mà chúng ta đi. Laozi is the founder. Recognize that if we don't really interfere with nature or the Tao, we give longevity to life, stability to society. So freeing yourself, oneself to selfishness and desire and appreciating simplicity. Lão khuyên chúng ta phải ăn đơn giản và để có thể sống một cuộc sống bình an gần với thiên nhiên. Đó là đạo trị. Khổng giáo dạy chúng ta tu dưỡng đức hạnh, tu thân tề gia trị quốc bình thiên hạ, nhân lễ nghĩa trí tín, và tất cả đều quan trọng, đặc biệt thờ cúng tổ tiên. Đó là những cái điều dạy mà chúng ta mỗi người trong chúng ta là người Á Châu, chúng ta đều học thuộc lòng hết. Chúng ta phải kính cha mẹ, phải đối xử với mọi người, chúng ta phải nhân lễ nghĩa trí tín. Đó là cái điều căn bản, đó là cái điều mà rất tốt đẹp của người Á Châu chúng ta, rằng chúng ta nằm trong Lão Tử, chúng ta nằm trong Khổng Tử. Và the Confucius virtue is usually love, righteousness, moral action, but it's mostly mentioned about social relationship. You have to respect the king, you have to speak by order, from the king order you have to follow. You cannot against the order of the king. That is social relationship, very important. And the faithfulness and respect your parents, grandparents, and sisters. This is all the Asian understand by heart. These, because we got the teaching when we were born. When I was born, I was all the teaching like that from Lao and Confucius and things that including Buddha we're talking about. Quý vị nhớ là tất cả những cái điều chúng ta học là từ Khổng Tử đến dạy, chúng ta đã nằm lòng trong hết rồi, chúng ta đã hiểu, hầu như là chúng ta đều hiểu hết. And then the Buddhism we give more information for us to digest and to understand about vô thường, vô ngã, tái sanh, niết bàn, vân vân. But the most influential concept of the Buddhism is cause and effect. Ta gọi là luật nhân quả. Everything we explain by cause and effect. Even through our own life, whatever happened to us, we try to explain it by cause and effect. You do bad things, you receive bad things. If you do good things, you receive good things. If you do anything, you donation, you get. If you give it to people will give back to you. That's the cause and effect. And this is the most, I'm just using the term in theology, they call embedded theology about God in Vietnam. Why embedded theology? Embedded means whatever you learn, whatever you raise, whatever you look at, you read it, you form your own personal theology. Những cái triết học của con người chúng ta là mỗi người là một cái người triết gia. Mình sẽ học hỏi tất cả, mình muốn trở thành một cái triết học cho mình gọi là một triết nhân, mình tự mình diễn tả lấy. Thì trong triết học tôi gọi là embedded theology. Embedded theology means whatever you learn, whatever you witness, whatever you experience, and you put into your own personal theology, we call embedded theology. So every Asian has so much theology in their heart. They can talk about everything. They can teach you how to do right thing. You should be a good person. Because in their mind, they have all the things. Những cái gì mà chúng ta nói nhiều người khác, chúng ta cố gắng dạy người khác, thực sự mình đã học hỏi từ những cái điều mình đã được lớn lên trong cái môi trường đó. Then, remember, in Buddhism, we cannot do these things to confine Buddhist virtues and cannot không sát sanh trộm cắp chân kinh gì. This is very common. I think everybody knows. And then, what's the Bible say? The question is for me, really, the Bible from reading from the prison until now, I read Bible every day. I never get tired. I don't know why. I think it's God want me to do it, or I just love the Bible. Because the more I read, the more I know about God. The more I read, I get closer to God. And then I know more about why. If you want to know about God, how? Can you imagine what does God look like? Now, so therefore, the key definition of the Bible says, the Spirit enabled man to capture God's divine thought and produce the record of the story of redemption.
that whatever in the Bible, somebody wrote it, but always God guided them to write. And then the Bible written over the span of 1,500 years from 40 authors, from everywhere, from the king to farmers, to fishers, professors. Therefore, if you don't need to read a lot of books, just focus on one book. You can find out everything, ideas about theologies, about life, death, and futures in there. I don't know. That's my habit. I would encourage you, if you have time, just try to find one and read it to see what happens. Thì chị khuyên quý vị bà cha mà chưa bao giờ mà thấy cuốn Kinh Thánh, hãy nhìn thử xem trong đó nó có cái gì. Và nếu như thích thì cứ thử đọc thử nếu không có biết thì bỏ qua bên để xong đọc lại. This is my advice to you. Just try to read that. You don't need to remember these because the Bible has a lot of books. If you want to know about the Bible, just go to the DC. You can see the Bible Museum. You can see all the Bibles there. Nếu quý vị nào muốn thì đến cái DC, ví dụ trong cái museum thì quý vị bảo tàng viện thấy có a lot of things in there. Yeah. And then what's important is, I realized after so many years, really, what really important is the Word of God is the Word of man. Whether you believe Bible or not, whether you couldn't understand, how come it's so difficult? Because so many stories with conflict story, the killing and erase people and killing all the countries and all kind of teachings in there. But that's the true human being. God wants human beings to write down the truth, not hiding anything. If we do the kingdom, he comments God, and they were written to them. You remember, God never know everything, and no one, the human being, can write something different than what God wants them to do. So basically, this is my almost last slide. Trust in God, to pray daily love, and try to read the Bible. I think it tin vào Chúa cùng. I'm not a preacher. Quý vị nhớ tôi không phải là một cái người mà giảng đạo. I just share with you my story. Hopefully you can see something that transform my life. Tôi muốn share với quý vị là tại sao có một cái người nói chuyện với quý vị trước mặt ở đây, người đó đã được thay đổi. That's all I had to wish to do. And back to the question, are we waiting to die? Not me. Everybody waiting to die. Why? We prepare to die. We buy death insurance because we're getting older. We have more medical problems. Our life have an end. A medical treatment has limitation. We live in our own prison of life, money, job, property, sex, pleasure, tax, and gambling, politics. How do we prepare? You are not different than me in prison. We are all waiting to die. So be prepared. Hope and pray. Reading Bible to find the meaning of God in your life. And this is my prayer for all of you. I wish you the best I could for your life ahead. And I would like to invite all of you to have the fellowship in the one way in the fellowship hall, so we can have more time and talk and share experience in our life. And thank you very much. Nếu quý vị đã nghe đời sống của bác sĩ Sáng, ông đã chia sẻ về cái sự sống chết và tất cả những điều mà đã như vậy. Nếu chúng ta nghe được và quý vị nếu có ai trong này có cảm nhận được rằng Đức Chúa Trời là đấng yêu thương, Ngài là đấng yêu thương cả thế gian và không phải yêu thương một mình bác sĩ Sáng đâu. Đức Chúa Trời yêu thương tất cả quý vị. Mỗi quý vị và tôi cũng ở trong sự yêu thương của Đức Chúa Trời. Như vậy tôi mong rằng nếu có ai muốn tin Chúa thì như bác sĩ Sáng thì tôi sẽ giúp cho quý vị để đến mà tin nhận Chúa. Nếu chưa thì quý vị mời quý vị sẽ một tuần Chủ nhật đến tại đây để nghe
về lời của Chúa trong Kinh Thánh và để được hiểu, vì ở trong cả Kinh Thánh này là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn, Đức Chúa Trời đã dựng nên con người của chúng ta và Ngài đã ban phước cho chúng ta, như chúng ta thấy rằng từ một con sâu ra một con bướm và tất cả Đức Chúa Trời có thể làm được. Chúa Giêsu đến thế gian, Ngài đã cứu chữa tật bệnh, Ngài đã ban phước cho tất cả mọi người và Ngài đã cho chúng ta lại được một cơ hội. Nếu chúng ta tin Chúa thì chúng ta được Chúa sẽ ban phước cho mỗi gia đình của chúng ta. Không phải chúng ta tin Chúa rồi Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta giàu có. Không phải như vậy. Đức Chúa Trời cho chúng ta mọi vật, vì mỗi ngày Đức Chúa Trời thương tất cả ở trong tất cả mọi người ở trong thế gian này. Nếu ai bằng lòng tiếp nhận Chúa thì Chúa nói rằng ta sẽ cho người đó trở nên con cái của Chúa Trời. Vậy chúng tôi xin để một thời giờ ngắn ngủi, tôi xin cầu nguyện để rồi quý vị cùng tôi, để nếu có ai mà muốn tiếp nhận Chúa như là bác sĩ đã trình bày, và quý vị có thể đến tìm hiểu. Và quý vị, nếu quý vị đã tìm hiểu rồi, nếu ai muốn tin Chúa trong ngày hôm nay, tôi sẽ cầu nguyện cho quý vị. Vì đó là tôi đã đến hầu việc Chúa trong Bata và tôi đã 2-3 năm ở đó giúp đỡ cho nhiều người tin Chúa lắm. Và chúng tôi đã về đây để giúp đỡ. Nếu tất cả mỗi con cái của Chúa, mỗi anh em ngồi tại đây, chúng ta suy gẫm lời của bác sĩ đã nói để chúng ta có thể suy nghĩ về ơn phước của Chúa. Vậy tôi xin cầu nguyện. Cảm tạ ơn Chúa, Ngài đã ban phước cho mỗi chúng con. Ngài đã cứu tất cả nhân loại trên thế gian này. Và Chúa Giêsu Christ nói rằng ta là đường đi, lẽ thật và sự sống. Nếu ai không bởi ta thì chẳng ai được đến cùng Cha. Chúa Giêsu đã chịu chết trên thập tự giá, đổ huyết ra và cứu chúng con. Tất cả huyết của Ngài để đổ ra để cứu chúng con. Và chúng con muốn được trở nên con cái của Ngài thì xin Ngài thương xót, và Ngài đã ban phước cho chúng con thì xin Ngài cho tất cả mỗi đồng bào, anh chị em chúng con ngồi ở đây, họ được biết Chúa và được đến với Chúa. Tin Chúa là để được linh hồn được cứu. Chúng ta không phải chúng ta sống đây và khi chết thì chúng ta sẽ đi vào đâu. Chúng ta được, nếu được tiếp nhận Chúa, Chúa nói rằng ta sẽ đem các ngươi vào nước thiên đàng. Và đó là điều mà Chúa dạy cho chúng con. Xin Ngài ở cùng chúng con, Ngài ban phước cho mỗi ông bà, quý anh chị em của chúng con ở đây để được tiếp nhận Chúa, được biết Chúa, để được làm con cái của Ngài. Chúng con cảm ơn Ngài. Chúng con cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Xin có ai cảm động và có thể giơ tay lên để chúng tôi có thể biết quý vị và có thể tiếp nhận Chúa, thì đó là điều mà hội thánh chúng tôi mong ước, và quý vị là những người đã biết đến Chúa. Nếu không thì chúng ta sẽ đến để trong cái bữa ăn thân mật để chúng ta trao đổi với nhau nhiều hơn để được biết về Chúa. Vậy xin mời quý hội thánh và quý ông bà đứng lên và cùng tôi để cầu nguyện. Cầu nguyện chung. Lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được tôn thánh, nước Cha được đến, ý Cha được nên, ở đất như trời. Xin cho chúng con
Trời, sự yêu thương của Đức Chúa Cha, ân điển của Đức Chúa Con và sự thông công của Đức Thánh Linh ở với hội thánh chúng con, ở cùng tất cả con cái của Chúa và đồng bào chúng con ở đây từ nay cho đến ngày Chúa trở lại.